Trang Văn Sơ, tại sao anh lại đối xử với tôi như vậy? Một tiếng trước, con rể tốt. Cựu chủ tịch tập đoàn Trúc Thị Trúc Cường. Hôm nay ta giao con gái ta vào tập đoàn Trúc Thị. Thiên kim tập đoàn Trúc Thị Trúc Kim Hảo. Cho con. Đừng làm ta thất vọng. Chủ tịch tập đoàn Trúc Thị Trang Văn Sơ. Chị ơi, đứa bé trong bụng em là của anh Văn Sơ. Mối tình đầu Trang Văn Sơ, con riêng Trúc Cường, Hạ Mạt. Buông cô ấy ra. Tại sao cô lại đẩy tôi? Hạ Mạt. Gọi xe cấp cứu. Hạ Mạt. Hạ Mạt. Đang phẫu thuật. Người phụ nữ đó là ai? Tại sao cô ta lại xuất hiện ở đây? Cô thật độc ác. Dám đẩy một phụ nữ mang thai. Nếu Hạ Mạt có mệnh hệ gì, tôi sẽ bắt cô phải đền mạng. Vậy là cô ta thật sự mang thai con của anh. Người phụ nữ mang thai lại là bệnh nhân bạch cầu. Vậy thì không ổn rồi. Bệnh viện không có tủy phù hợp. Tủy của cô ta và Hạ Mạt phù hợp. Không cần thử, cứ rút trực tiếp đi. Chỉ cần cứu được Hạ Mạt, rút bao nhiêu cũng được. Không thể nào. Sao tôi lại có thể phù hợp với cô ta được? Cô nghĩ tôi cưới cô vì cái gì? Hạ Mạt là đứa con riêng của lão già phụ bạc kia. Tôi đã điều tra từ lâu rồi. Tùy của hai người phù hợp. Chỉ có cưới cô mới cứu được Hạ Mạt. Trang Văn Sơ, tôi muốn ly hôn với anh. Bây giờ tập đoàn Trúc Thị đã là vật trong túi của tôi rồi. Tốt nhất là cô nên ngoan ngoãn nghe lời. Nếu không, ngay cả căn nhà mà cha mẹ cô đang ở, tôi cũng có quyền thu hồi. Không, không. Đồ độc ác, cô hại Hạ Mạt sảy thai. Tôi muốn cô phải đền mạng. Cô nghe cho rõ đây. Khi về đến nhà họ Trang, Hạ Mạt mới là Trang phu nhân, còn cô là người hầu riêng của Hạ Mạt. Cô có thể lựa chọn từ chối, nhưng hãy nghĩ đến cha mẹ cô. Anh muốn làm gì? Tôi đã nhận được bằng chứng cựu chủ tịch tập đoàn Trúc Thị, Trúc Cường hối lộ. Anh nói dối. Nói dối. Khi tôi nộp bằng chứng này lên, cô nghĩ sẽ có bao nhiêu người cho rằng tôi đang nói dối? Văn Sơ, anh nói gì tôi cũng đồng ý. Tôi cầu xin anh, tha cho cha tôi. Cái bộ dạng này của cô thật sự khiến người ta chán ghét. Anh làm gì vậy? Không nên nói thì đừng nói. Hãy nghĩ đến cha cô. Bối tử Tiêu Mặc. Hai người về nước sớm vậy. Tôi vừa nhận được thiệp mời của cô và anh họ, liền từ nước ngoài chạy về. Thiên Kim Trang gia Trang Bối Tử. Nhưng đây là chuyện gì vậy? Không phải nói là kết hôn sao? Sao lại làm ầm ĩ đến bệnh viện thế này? Thanh mai trúc mã của Trúc Kim Hảo, Lãnh Tiêu Mặc. Không có gì, hôn lễ xảy ra chút sự cố nhỏ. Kim Hảo bị kinh hãi, nhưng hôm nay có thể xuất viện rồi. Còn Bối Tử, em về mà không nói trước một tiếng, để anh ra sân bay đón em chứ. Anh không cần bận tâm đến em. Cứ đối xử tốt với Kim Hảo là được rồi. Lần này em về cũng là ý của ông nội, muốn em vào tập đoàn Trang Thị làm việc. Mình biết mà, ông nội luôn thiên vị Trang Bối Tử.
Tình cảm của cô ta và Trúc Kim Hảo lại rất tốt. Mình phải sớm giải quyết cô ta. Bối Tư, em vừa về nên nghỉ ngơi đã. Ông nội có thể đang đợi em ở công ty. Nhưng mà Tiêu Mặc, tôi đưa Bối Tử đến công ty. Kim Hảo, phiền cậu giúp tôi đưa về Trang ra. Nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Kim Hảo, lấy Trang Văn Sơ. Cô thật sự hạnh phúc sao? Các người là ai? Các người muốn làm gì? Bác sĩ, chủ tịch tập đoàn Trang Thị Trang Bân. Cháu gái tôi thế nào rồi? Trên người đều là vết thương ngoài da, không nghiêm trọng. Nhưng đôi chân của Trang tiểu thư phế rồi. Đều tại con, không bảo vệ tốt Bối Tư. Phải điều tra cho kỹ. Là ai hại đứa cháu gái vừa từ nước ngoài trở về của ta? Ông nội yên tâm, chuyện này giao cho con. Con nhất định sẽ điều tra ra kẻ đứng sau là ai. Đợi cháu gái khỏe hơn, rồi ta sẽ công bố. Chuyện Bối Từ vào công ty. Không được. Lũ vô dụng này. Mình chỉ bảo chúng đánh Trang Bối Từ thành tàn phế, chúng lại dám động đến Văn Sơ ca ca. Cô ta đã là tàn phế rồi. Thiên Kim Trang gia, Trang Ngọc Phi vào công ty chỉ làm mất mặt người nhà họ Trang. Ngọc Phi, Bối Từ là chị của em. Sao em có thể nói chị ấy như vậy? Tôi còn tưởng ai dù ở đây. Thì ra là cô sao? Đừng tưởng rằng cô gả cho Văn Sơ ca ca là cô có thể làm chị dâu tôi. Cô cũng xứng sao? Ngọc Phi, chú ý thái độ của con. Kim Hảo chính là chị dâu của con. Từ nay về sau, nói chuyện với chị dâu phải khách sáo một chút. Ông nội, đây là mảnh đất cứng đầu nhà họ Lý, đã bị con lấy được rồi. Ông cũng không chỉ có mỗi Bối Từ là cháu gái. Tuy cô ta đã tàn phế rồi, chi bằng để con mang theo hợp đồng với nhà họ Lý vào công ty. Ông thấy thế nào? Tốt. Trúc Kim Hảo, từ nay về sau, ta sẽ khiến cô sống thật có ý nghĩa trong nhà họ Trang. Cô chuẩn bị sẵn sàng chưa? Ngọc Phi, tôi không biết đã đắc tội gì với cô. Từ lúc ngươi gả vào nhà họ Trang, ngươi đã là kẻ thù của ta rồi. Trúc Kim Hảo, ta sẽ khiến người sống trong đau khổ. Bối Từ đừng sợ. Tôi sẽ luôn ở đây, bên cạnh và bảo vệ cô. Hạ Mạt đã được tôi đón về nhà rồi, cô cũng nên bắt đầu làm việc thôi. Không, Văn Sơ, không được. Văn Sơ, chân em lạnh quá. Mau đi lấy nước nóng cho phu nhân ngâm chân. Ta không muốn nói lại lần thứ hai. Ngươi muốn cha ngươi vào tù phải không? Văn Sơ, anh đừng đối xử với chị Kim Hảo như vậy. Em đã tha thứ cho chị ấy rồi, anh cũng tha thứ cho chị ấy được không? Em đúng là quá lương thiện. Cô ta hại em bị hủy dung. Cô ta căn bản không đáng được thương hại. Xin lỗi chị Kim Hảo. Em chỉ là thấy nước quá lạnh. Em không cố ý. Chị chắc sẽ không trách em đâu nhỉ? Còn nhìn cái gì? Còn không mau đi lấy nước nóng.
Tiểu Mạt, anh ra ngoài nghe điện thoại, sẽ quay lại ngay. Ngươi nghĩ làm tất cả những điều này, ta sẽ tha thứ cho ngươi sao? Trúc Kim Hảo, ngươi dựa vào cái gì mà cướp đi tất cả của ta? Ta mong ngươi biến mất mãi mãi. Trang Văn Sơ cưới ta là vì ngươi. Nếu ngươi muốn ta biến mất, vậy ta có thể ly hôn với Trang Văn Sơ. Thật sự bằng lòng từ bỏ tất cả, rời khỏi Văn Sơ sao? Ngọc Phi, nghe anh nói, em gả cho Lãnh Tiêu Mặc. Đối với anh, đối với em, đối với nhà họ Trang đều là chuyện tốt. Không được. Có chỗ cho cô lên tiếng sao? Anh rõ ràng biết bối tử thích Tiêu Mặc. Vậy mà anh còn để Ngọc Phi gả cho cậu ta. Anh muốn liên hôn với nhà họ Lãnh, cũng nên gọi Tiêu Mặc đến đây, xem cậu ta nghĩ thế nào. Chuyện của mình còn chưa xử lý xong, đã lo chuyện của Lãnh Tiêu Mặc. Cô và Lãnh Tiêu Mặc là thanh mai trúc mã. Chẳng lẽ cô thích cậu ta rồi? Tôi thích ai không quan trọng. Nếu anh thích Hạ Mạt, vậy chúng ta ly hôn đi, vừa hay thanh toàn cho hai người. Cô muốn ly hôn thì ly hôn sao? Tôi sẽ không dễ dàng buông tha cho cô như vậy. Văn Sơ, tôi cầu xin anh tha cho tôi và cha tôi. Anh muốn rút tủy của tôi, bất cứ lúc nào tôi cũng có thể cho anh, chỉ cần anh buông tha cho tôi. Chúng ta bây giờ vẫn là vợ chồng. Tôi làm gì với cô cũng là đang thực hiện nghĩa vụ vợ chồng. Cô không thể từ chối, cũng không thể phản kháng. Nếu anh thích chị Kim Hảo, vậy em chúc phúc cho hai người. Tuy rằng anh nói không để tâm vết sẹo trên mặt em, nhưng từ sau khi em sảy thai, anh chưa từng chạm vào em nữa. Tiểu Mạt, xin lỗi. Anh chỉ là nhất thời manh động. Anh căn bản không thích Trúc Kim Hảo. Nhất định là vết sẹo trên mặt em đã dọa anh rồi. Văn Sơ, em nghe người ta nói, chỉ cần dùng da mặt của người thân để chỉnh hình, dung mạo của ta có thể khôi phục như ban đầu. Điều này thật quá độc ác, em cũng nghĩ vậy. Tuy rằng vết thương trên mặt em là do chị Kim Hảo gây ra, đáng lẽ chị ấy phải đền đáp, nhưng em cũng không muốn làm việc độc ác như vậy. Khuôn mặt của em là do cô ta phóng hỏa thiêu hủy. Cô ta nên bồi thường cho em. Hãy để cô ta đổi da mặt cho em. Trúc Kim Hảo, lần cuối cùng, chỉ cần ngươi đưa ra mặt cho Hạ Mạt, từ nay về sau ta sẽ không làm khó ngươi nữa. Trúc Kim Hảo, ngươi trước giờ vẫn luôn hưởng thụ vinh hoa phú quý vốn nên thuộc về ta. Bây giờ có vài thứ cũng nên trả lại cho ta rồi. Cha chưa từng nhắc đến ngươi. Ngươi căn bản không xứng làm con gái của Trúc gia. Xứng hay không không phải do ngươi nói. Tất cả mọi thứ của Trúc gia đều sẽ là của ta. Sau khi phẫu thuật kết thúc, hãy rạch nát mặt cô ta cho ta. Văn Sơ, em thật sự nên cảm ơn chị Kim Hảo. Sự hy sinh của cô ta đã giúp em khôi phục lại nhan sắc. Em thật sự có chút áy náy. Có gì mà phải áy náy? Cô ta nợ em quá nhiều. Đúng rồi, Trúc Kim Hảo, ngươi tốt nhất nên giữ vững tinh thần, bởi vì cha ngươi vẫn cần ngươi chăm sóc. Ngươi làm gì cha ta rồi? Tự ngươi xem đi. Trang Văn Sơ, cha ta đối với ngươi không tệ, ngươi lại dám ân đền oán trả. Cẩn thận cấy ghép tủy xương cho Hạ Mạt, ta sẽ cân nhắc tha cho cha ngươi. Đi thôi, anh đưa em về Trúc gia. Sau này đó chính là nhà của em.
Đã là phụ nữ có thai rồi, cô làm gì vậy? Phụ nữ có thai. Tiểu Mạt, trước đó Trúc Kim Hảo phóng hỏa, thiêu hủy mặt em, là khi nào? Vào ngày 3 tháng 5 năm 2017 sao vậy? Văn Sơ, sao vậy? Trước đó, em nói là Trúc Kim Hảo phóng hỏa. Nhưng lúc đó cô ta đang ở Hawaii. Văn Sơ, có lẽ là thời gian quá lâu rồi. Em nhớ nhầm ngày tháng. Hôm nay mệt quá. Chúng ta về nghỉ ngơi sớm thôi. Có vài chuyện anh muốn hỏi Trúc Kim Hảo. Ta đã lên kế hoạch bao nhiêu năm, tuyệt đối không thể thua bởi một tấm ảnh. Xem ra cả Trúc Hương và Trúc Kim Hảo đều không thể giữ lại. Còn là Hạ Mạt đã lớn đến thế này rồi. Cha, không ngờ lại bằng cách này gặp lại cha. Văn Sơ lại đối xử với cha như vậy, con cũng không còn cách nào khác, chỉ có thể cho cha ăn uống tốt hơn một chút. Hạ Mạt, là ta có lỗi với con. Con tuyệt đối đừng oán hận Kim Hảo. Tối nay trừ khử Trúc Kim Hảo. Y tá, người đâu, mau đến đây cho tôi. Chuyện gì vậy? Người đâu? Tôi không biết cô ấy đi đâu rồi. Nhưng trước đó, hình như cô ấy có dấu hiệu sảy thai. Sảy thai? Cô ta có thai rồi sao? Người mất tích rồi, kệ đi, lấy tiền quan trọng hơn. Hạ Mạt tiểu thư, chuyện đã làm xong. 5 năm sau. Đã 5 năm rồi. Văn Sơ vẫn còn nhớ Kim Hảo tỷ tỷ sao? Đúng vậy. Đã lâu như vậy rồi. Cũng không biết cô ấy ở đâu. Cô ấy đã không còn nữa. Cô ấy đã biến mất lâu như vậy rồi. Cũng không biết quay về thăm chúng ta. Liệu cô ấy có còn trách em không? Không đâu. Cô ta hủy hoại khuôn mặt em, không có tư cách trách em. Văn Sơ hiện đang nắm trong tay 3 tập đoàn. Trúc Trang Lãnh. Còn lo không tìm được Kim Hảo tỷ tỷ sao? Giữa ban ngày, ban mặt lại dám quyến rũ anh tôi, thật là vô phép tắc. Quả nhiên là thứ không biết xấu hổ. Ngọc Phi muội muội, quan hệ giữa ta và Văn Sơ, muội rất rõ.
Không biết ta đã làm sai điều gì, khiến muội chán ghét. Ta xin lỗi muội trước. Xin lỗi. Cất cái bộ dạng giả tạo đó đi. Ta không phải anh của ta. Không mắc bẫy của cô đâu. Tôi và anh tôi có việc cần bàn. Cô ra ngoài trước đi. Đã lấy chồng rồi mà nói năng vẫn không kiêng nể gì cả. Anh, đều là tại anh ép em gả cho Lãnh Tiêu Mặc. Em chẳng được hưởng phúc gì cả. Giờ anh ta lại mắc bệnh về mắt, hai mắt mù loa. Em còn phải vất vả chăm sóc anh ta. Hay là em ly hôn luôn cho rồi. Anh nói chuyện riêng với em ấy một lát. Em đưa Lãnh Tiêu Mặc ra ngoài uống trà đi. Được. Anh tôi căn bản không muốn cưới cô. Còn mặt dày bám lấy Trang ra không chịu đi. Mặt dày hơn cả tường thành. Em đừng chấp nhặt với cô ta làm gì. Có chuyện gì thì nói đi. Anh, gần đây có tin đồn về một phú bà đang nắm giữ vài mảnh đất và đã bắt đầu đấu thầu rồi. Chuyện này anh biết. Từ khi tập đoàn Trúc Thị về tay anh, tuy doanh thu tăng vọt, nhưng nhiều nhân viên cũ đã nghỉ việc. Muốn giành được những dự án này có chút rủi ro. Em biết, dù không có em giúp đỡ thì anh cũng có thể giành được dự án. Nhưng nếu có đường tắt thì ai lại không đi chứ. Ông nội đã nói với em rồi. Bà phú bà này là một người bà con xa của nhà họ Trang. Thẩm Thẩm đặc biệt dẫn em họ về nước thăm ông. Và địa điểm đấu thầu dự án lần này được định tại nhà họ Trang. Xem ra ông trời đang giúp chúng ta rồi. 5 năm qua, hiệu suất của tập đoàn Trúc Thị luôn không tốt. Lần này cuối cùng cũng có thể ngẩng cao đầu rồi. Anh yên tâm, em hiểu phụ nữ nhất mà. Quà của Thẩm Thẩm em đã chuẩn bị xong rồi. Chỉ chờ Thẩm Thẩm đến thôi. Chuyện này không thể để Trang Ngọc Phi được đắc ý. Phải để Văn Sơ nghĩ rằng là nhờ sự giúp đỡ của ta mà giữ được cây hái ra tiền này. Xem sau này Trang Ngọc Phi còn dám coi thường ta nữa không. Vào ngày tốt lành sao cô ta lại đến đây? Thật xui xẻo. Không sao, cô ta không phải là trọng điểm hôm nay. Dồn tâm trí vào. Thẩm Thẩm đi. Văn Sơ, em đã cố ý tìm hiểu sở thích của bà ấy rồi. Em đã chuẩn bị cho bà ấy rượu La Phây mà bà ấy thích nhất. Còn có cả bánh ngọt Napoleon mà em họ thích nhất nữa. Tiểu Mạt vẫn chu đáo hơn. Toàn chuẩn bị mấy thứ, không ra gì. Phụ nữ vẫn là thích đồ xa xỉ nhất. Áp đảo Văn Sơ, Hạ Mạt, các người đã chuẩn bị đón nhận sự phán xét của địa ngục Tu La chưa? Trúc Kim Hảo, ngươi là người hay là ma? Vô lễ, hỗn láo, đây là Thẩm Thẩm của con. Lên chào hỏi đi. Chào Thẩm Thẩm. Ta không biết Thẩm tên gì. Thẩm rất giống một người quen của ta. Tên của ta, ngươi không cần biết. Là một hậu bối. Lẽ nào còn muốn gọi thẳng tên trưởng bối? Ta không có ý đó. Đây là các anh chị họ của con. Em họ bao nhiêu tuổi rồi? Cháu 5 tuổi rồi. 5 tuổi. 5 tuổi rồi. Lần đầu gặp Thẩm, cháu cũng không chuẩn bị quà gì. Đây là sợi dây chuyền, được đặt làm riêng từ ba di pháp, chỉ có một cái duy nhất trên thế giới. Mấy thứ này nhà chúng tôi không thiếu. Các người sẽ không phải là vì dự án mấy mảnh đất trên tay tôi mà nịnh nọt tôi như vậy chứ? Thẩm Thẩm đều là người một nhà cả. Chuyện tốt thế này đương nhiên phải dành cho người nhà rồi. Ta đã chuẩn bị cho Thẩm Thẩm rượu La Phây mà Thẩm Thẩm thích nhất. Hay là chúng ta vừa uống vừa nói chuyện? Các người làm vậy có tính là hối lộ tôi không? Gan to thật. Thẩm Thẩm đừng giận. Cô ta xuất thân hèn kém, nói năng không đúng mực. Nếu đã đắc tội với Thẩm Thẩm, cứ đuổi cô ta ra ngoài là được.
Ngươi muốn ta ký những dự án này cho nhà họ Trang? Được thôi, uống cạn ly rượu này thì ta sẽ ký. Sao hả, coi thường ta sao? Dù sao ta cũng là trưởng bối, thầm thầm của các con, vậy mà cũng không chịu kính ta một ly rượu. Thầm thầm, là thế này, Tiểu Mạt bị dị ứng rượu. Vậy để ta uống với Thẩm. Xem ra Trang tổng không có thành ý rồi. Trên đường tôi đến đây vừa hay có bàn bạc với Tô gia, thành ý của họ ngược lại rất lớn. Uống. Vì Văn Sơ, tôi cái gì cũng nguyện ý làm. Thầm thầm, Thẩm thấy rượu cũng đã uống rồi, vậy dự án đó? Tôi nói được làm được. Dự án của mấy khu đất này, cứ giao cho Trang gia xử lý. Dự án này tôi định giao cho cô làm. Thầm thầm, không thể giao dự án cho cô ta được. Cô ta chỉ là đồ bỏ đi, cái gì cũng chẳng làm được. Cô làm được chứ? Không vấn đề gì đâu Thầm thầm. Thầm thầm, có lẽ Thẩm mới về nên chưa nắm rõ tình hình. Đường muội của tôi đã rất lâu rồi không đảm nhận dự án nào. Em ấy thật sự không làm được đâu. Hơn nữa em ấy còn là người tàn tật. Cô ta bị tật ở chân, chứ không phải như cô ta đầu óc có vấn đề. Trang gia to thật đấy. Tôi muốn ra ngoài đi dạo cho thoáng khí. Phiền mọi người giúp tôi chăm sóc Hưng Diệp. Cái tên Trang Văn Sơ này là đồ vong ân bội nghĩa. Hắn dám hạ độc vào thức ăn của ta. Toàn bộ Trang thị đều đã rơi vào tay của Trang Văn Sơ. Ta ở trong nước, không có bất kỳ nguồn canh nào có thể giúp con. Tuy nhiên, đúng rồi, ta có một người em trai ở nước ngoài, cũng coi như là có chút bản lĩnh. Con có thể đến nương nhờ hắn. Đợi đến khi có đủ thực lực để chống lại Trang Văn Sơ, con hãy quay về nước cứu bối Tư. Ông nội, con sẽ nhẫn nhịn, đợi cô ấy sớm quay về. Ta nhớ hồi nhỏ, phía sau hòn non bộ là căn cứ bí mật của chúng tôi. Cô là ai? Sao cô biết nơi này? Ta là thím họ Sa của Trang Văn Sơ. Không, giọng của cô tôi rất quen thuộc. Cô là Kim Hảo. Cô thật sự vẫn còn sống. Cô đã trở lại. Tôi đã lừa gạt tất cả mọi người, nhưng duy chỉ có anh, cho dù mắt không nhìn thấy, vẫn không thể qua mặt được. Tiêu Mặc, tôi đã kiên nhẫn chịu đựng 5 năm rồi. Lần này về nước chính là để trả thù. 3 năm trước, tôi biết tin anh cưới Trang Ngọc Phi, cùng với việc hai mắt bị mù. Nhưng tôi cũng có nỗi khổ tâm. Lúc đó tôi vẫn chưa thể quay về. Tôi biết, tôi cũng vậy, cũng muốn tìm kiếm tung tích của cô. Nhưng trước mặt mọi người, tôi là người chồng bất tài. Bên cạnh Trang Ngọc Phi, Trang Ngọc Phi gả cho tôi cũng chỉ vì Lãnh Thị tập đoàn. Tôi cũng biết đôi mắt này của tôi là do Trang Ngọc Phi ra tay, nhưng tôi lại không thể phản kháng cô ta. Gia đình tôi chính là điểm yếu của tôi. Chuyện mà anh em nhà Trang thị gây ra cuối cùng cũng sẽ bị trừng phạt. Và lần này tôi trở về
chính là để lật đổ bọn họ. Cậu có bằng lòng tin tưởng tôi và cùng tôi chống lại bọn họ không? Chỉ cần có chỗ nào tôi có thể giúp được, tôi sẽ dốc hết sức giúp cô. Nhưng điều kiện tiên quyết là cậu phải chữa khỏi mắt của mình trước, còn cả chân của bối tử nữa. Lần này tôi trở về đã đưa một vị bác sĩ từ nước ngoài về. Y thuật của ông ấy rất cao minh. Tôi tin nhất định sẽ chữa khỏi cho hai người. Hai người này quen biết nhau sao? Văn Sơ, anh nói xem thím có phải là không thích em không? Hôm nay thím ấy thật sự rất hung dữ với em, làm em sợ quá. Cứ nhịn đi. Tuy rằng dự án đều giao cho Trang Bối Tư, nhưng dù sao cũng là của Trang gia. Cướp lại chỉ là chuyện trong nháy mắt. Ta mặc kệ bà là thím của ai. Dám bắt nạt ta, ta sẽ cho bà biết kết cục của việc coi thường ta. Đừng nhìn nhà phát triển đó có vẻ vanh váo, thật ra trong nhà là chồng già vợ trẻ. Kiểu người như vậy vừa nhìn là thấy không đứng đắn rồi. Có tiền phần lớn là dựa vào đại gia. Chồng già vợ trẻ này còn sinh được một đứa con. Ghê gớm thật. Cô nói xem đứa trẻ này có thể lành lặn được không? Chắc là ở đây có vấn đề. Trưởng phòng nhân sự đâu? Trang tiểu thư có gì dặn dò? Hai nhân viên này trực tiếp sa thải, đồng thời loại bỏ khỏi giới bất động sản. Trang tiểu thư, việc này hơi làm khó tôi rồi. Làm khó? Anh là trưởng phòng nhân sự, tôi là lãnh đạo. Tôi muốn sa thải ai thì cậu sa thải người đó, có gì làm khó? Hai người này đều là dựa vào mặt mũi của Trang chủ tịch mới vào được công ty, tôi cũng không tiện động đến. Nghe thấy chưa? Trừ Trang chủ tịch ra, không ai có thể đuổi chúng tôi ra khỏi công ty. Vậy thì báo cho Trang chủ tịch đến công ty một chuyến, tôi muốn xem thử. Đắc tội với tôi thì ai còn có thể tiếp tục ở lại công ty. Trang chủ tịch, người này vừa đến công ty chúng ta đã lớn tiếng la hét, hơn nữa còn để con chó mà cô ta mang theo đánh chúng tôi một trận. Anh phải làm chủ cho chúng tôi. Mấy người bị mù hết rồi sao? Đây là khách quý của tập đoàn Trúc Thị chúng ta, là người các người có thể bàn tán sao? Trang chủ tịch, tôi quen biết phu nhân của anh đấy. Những chuyện phiếm về người phụ nữ đó đều là do phu nhân nói cho chúng tôi biết. Vớ vẩn. Phu nhân của tôi tên là Trúc Kim Hảo, đã mất tích 5 năm rồi. Phu nhân của Trang chủ tịch chẳng phải tên là Hạ Mạt sao? Thì ra là phu nhân Trang chủ tịch đang gây chuyện. Xem ra phu nhân rất có thành kiến với tôi. Thím, đừng giận. Nếu đã như vậy, sự hợp tác giữa tôi và Trang gia đến đây là kết thúc. Là tôi không quản tốt Hạ Mạt, tôi sẽ bảo cô ta đến đây để tạ lỗi với cô. Tôi thấy không cần thiết. Trang phu nhân cao ngạo, làm sao có thể xin lỗi tôi chứ? Đúng vậy, thân phận phu nhân tôn quý, không phải mấy cô chồng già vợ trẻ có thể so sánh được. Cô bây giờ lập tức đến tập đoàn Trúc Thị cho tôi. Hạn cho cô 15 phút phải đến. Nếu không thì cút khỏi Trang gia cho tôi. Nghe nói lại có nhân viên bất kính với khách hàng lớn của công ty chúng ta. Với tư cách là phó tổng giám đốc tập đoàn, tôi sa thải hai người. Mau thu dọn đồ đạc rồi cút khỏi tập đoàn cho tôi. Phu nhân, cô mau nói gì đi chứ? Hai chúng tôi làm theo lời cô mà. Đúng vậy, phu nhân. Nhà tôi còn con nhỏ phải nuôi, không thể mất việc này được.
Phu nhân, chẳng phải cô đã nói Trang tổng nghe lời cô nhất sao? Xin cô hãy nói giúp tôi một tiếng. Cô đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Tôi luôn nghe lời Văn Sơ. Thầm thầm, có phải thầm ghét tôi nên mới cố tình để họ vu oan cho tôi không? Đổ thừa cũng nhanh thật đấy. Tiếc là vừa rồi Trang tổng vẫn luôn ở đó. Nếu tôi muốn vu oan cho cô cũng phải có cơ hội chứ. Chuyện đã đến nước này, cô cũng nên giải thích. Hai người này vào tập đoàn bằng cách nào? Và tại sao lại buông lời sỉ nhục Thầm thầm? Anh, em đã nói với anh rồi. Cô ta chỉ là một người hầu trong Trang gia. Thân phận bần tiện, căn bản không xứng ở bên cạnh anh. Giờ thì gây chuyện rồi đấy. Tôi biết Ngọc Phi muội muội không thích tôi. Lần này cũng làm phiền Văn Sơ rồi. Lúc đầu cho hai nhân viên này vào làm cũng là thấy Văn Sơ thiếu người. Tôi muốn giúp anh ấy một tay. Tôi thật sự không biết tại sao họ lại nói Thầm thầm như vậy. Chỉ là chuyện chồng già vợ trẻ mà họ nói hình như cũng là sự thật. Thầm thầm ghét tôi như vậy có phải là vì đêm đó ở Trang gia tôi thấy Thẩm và Lãnh Thiếu đi ra từ vườn sau không? Thầm thầm, Lãnh Tiêu Mặc là chồng tôi. Thẩm và anh ấy đi riêng từ vườn sau ra. Như vậy không ổn lắm đâu. Thì ra người đó là cháu rể. Tôi chỉ thấy vườn sau thú vị nên ghé xem, tình cờ gặp thôi. Cô đừng bận tâm. Chồng cô đẹp trai lắm. Tôi tất nhiên không bận tâm. Nếu Thẩm thích Lãnh Tiêu Mặc, tôi có thể ly hôn ngay lập tức. Nhưng khi đó, toàn bộ tài sản của Thẩm sẽ rơi vào tay anh tôi. Ngông cuồng. Hôn nhân không phải trò đùa. Hơn nữa Thẩm đã có gia đình rồi. Em xem Thẩm là loại người gì vậy? Được thôi. Chỉ là nói đùa thôi. Thím quả thật là tinh anh từ nước ngoài trở về. Ngay cả lời nói đùa cũng phóng khoáng hơn người khác. Chỉ là trước đó tôi thấy hai người cử chỉ thân mật. Hình như hai người không phải lần đầu gặp mặt. Lẽ nào thím và Lãnh thiếu gia trước đây đã quen biết sao? Tôi chỉ thấy mắt cậu ấy không được tiện, muốn giúp một tay. Không ngờ lại trở thành cái mà mọi người gọi là cử chỉ thân mật. Đúng là kẻ suy nghĩ dơ bẩn. Khi nhìn người khác cũng thấy bẩn thỉu. Đủ rồi. Hôm nay cô nói nhiều lắm rồi đấy. Còn cô, sao lại đi theo dõi thím tôi? Văn Sơ, em không có. Em chỉ lo thím không quen đường thôi. Không ngờ lại bắt gặp chuyện tốt của thím ấy. Em cũng là vì Ngọc Phi muội muội mà bất bình. Cút, không cần. Vậy còn thím thì sao? Cũng không màng đến thanh danh của mình sao? Được thôi. Tôi tốt bụng giao dự án cho Trang gia. Vậy mà các người lại làm nhục tôi như vậy. Thím, đừng giận. Chúng ta ngồi xuống nói chuyện cho rõ ràng. Thật ra chuyện dự án này giao cho Trang gia chúng tôi làm mới là chắc chắn nhất. Có gì mà nói. Vợ cậu nói tôi như vậy là vì cái gì? Việc gì cũng làm không xong, gây rối thì đứng đầu. Ngọc Phi, người ở vườn hoa sau với thím là chồng em đấy. Dù em có không thích Lãnh thiếu gia, cũng không thể đẩy Lãnh thiếu gia về phía thím được. Cũng chỉ là một món đồ chơi bên cạnh anh tôi, còn không bằng người hầu. Vậy mà dám nói chuyện với tôi như vậy. Cô cũng xứng sao? Không ngờ người và việc bên cạnh Trang tổng lại như thế này. Là tôi đã đánh giá cao Trang gia rồi. Chuyện hợp tác đến đây là kết thúc. Từ hôm nay trở đi, những việc có liên quan đến công việc của tôi, cô đều không được nhúng tay vào. Hạ Mạt, đừng quấn lấy anh tôi nữa. Loại người hạ tiện như cô, mau cút khỏi Trang gia cho tôi. Tôi sẽ không thua, dù là trước đây hay bây giờ. Người thắng chỉ có thể là tôi. Ngọc Phi đã về rồi sao?
Dám làm tôi mất mặt. Anh chán sống rồi sao? Hôm nay em nóng giận như vậy là gặp chuyện gì sao? Thím để ý anh rồi. Hai người nói gì sau hòn non bộ vậy? Hòn non bộ là nơi anh thường đến chơi khi còn nhỏ. Định ra sau hòn non bộ giải khuây, lại vô tình bị ngã. May mà thím đã xuất hiện kịp thời. Tôi hỏi anh lần nữa, hai người rốt cuộc đã làm gì? Chúng tôi chỉ nói chuyện vài câu thôi. Sẽ không có lần sau nữa. Nhưng mà thím đúng là hơi quá nhiệt tình. Chuyện gì vậy? Cũng không có gì. Chỉ là thím nói anh đẹp trai hơn cả trai bao ở câu lạc bộ. Anh thấy không được thoải mái. Câu lạc bộ? Thím còn đến cả chỗ đó sao? Lẽ nào? Thấy anh bình thường ít nói, thời khắc quan trọng cũng khá là có ích. Em chắc là Thầm Thầm thích nam người mẫu trẻ. Thầm Thầm nói chắc chắn không sai. Chúng ta phải chiều theo sở thích của thím ấy. Thầm Thầm chắc chắn sẽ tiếp tục hợp tác với em. Cũng là một cách. Em đã sắp xếp thư ký đi tìm người mẫu nam và thực tập sinh trong thành phố rồi. Lát nữa tài liệu sẽ được gửi đến, anh chọn lọc kỹ càng nhé. Em còn có việc, vậy em đi trước đây. Trời ơi, Trang tổng, tìm mấy cậu người mẫu trẻ này mệt quá. Mau xem có thể làm hài lòng Thầm Thầm không. Cứ vậy đi, đưa cho Thầm Thầm, để Thầm Thầm chọn một người. Nhớ giữ bí mật chuyện này, đừng để lộ tin tức ra ngoài. Trang tổng cứ yên tâm, việc này tôi dành, đảm bảo hoàn thành nhiệm vụ. Người giàu chơi sang thật. Mình thấy mình cũng đẹp trai mà. Không biết bà cô già có ưng mình không nhỉ? Bà cô già? Không. Trang phu nhân có đó không? Là tôi, có chuyện gì vậy? Bà chính là Trang phu nhân thích trai trẻ phải không? Không, ý tôi không phải vậy. Là Trang tổng bảo tôi đưa tài liệu cho cô. Nếu bà không ưng ai, tôi nguyện hy sinh bản thân. Phu nhân, tôi đã sẵn sàng rồi. Chuyện này là... Chắc là bà ấy không ưng mình rồi. Đồ không có mắt nhìn. Chuyện làm đến đâu rồi? Có phải Thầm Thầm chọn đến cả hoa mắt rồi không? Trang phu nhân không chọn mấy. Sao hả? Không hài lòng sao? Cũng không phải, bà ấy nhận hết. Cái gì? Trang tổng, tôi thể tôi không gạt anh. Trang phu nhân nhận hết luôn rồi. Ghê thật. Tôi đã liều lắm mới để bà ấy chọn một người. Sao giờ lại nhận hết? Chuyện này như vậy là sắp xảy ra án mạng mất. Ai nói không phải chứ? Nhưng tôi can không được. Giờ làm sao đây? Không được. Tôi phải qua xem sao.
Kỳ lạ. Chẳng lẽ họ không ở khách sạn, đi chỗ khác chơi rồi? Cháu trai ngoan của ta đang làm gì thế? Khuya rồi cậu lén lút ở cửa phòng ta làm gì? Thẩm Thẩm, chẳng phải Thẩm vừa về nước sao? Tôi phải chăm sóc Thẩm cho tốt chứ. Ta đưa qua nhiều nam người mẫu đến vậy, không thấy ai cả, giấu đâu rồi? Tủ quần áo của Thẩm đẹp đấy, chắc chứa được nhiều đồ lắm. Có vẻ cháu trai rất hứng thú với phòng của ta nhỉ? Thẩm Thẩm, cháu đưa đến mấy người mẫu theo sở thích của Thẩm. Họ đâu rồi? Đó là người mẫu sao? Trông trẻ trung, năng động thật đấy. Ta cứ tưởng cháu là ta bận việc, nên đưa nhân viên bán hàng đến cho ta. Chuyện này, vậy Thẩm đưa họ đi đâu rồi? Ta có một khu chung cư cần bán, ta cho họ đi bán nhà rồi. Nhưng cháu trai này, cháu tặng ta người mẫu nam làm gì? Ta biết rồi, chắc chắn là có kẻ nào đó xúi giục cháu rồi. Nói ta thích mấy cậu trai trẻ đẹp mã. Cháu cũng tin mấy lời nhảm nhí đó sao? Lẽ nào lại là Hạ Mạt bày mưu tính kế nữa? Không biết đã đắc tội với tình nhân nhỏ của cháu trai thế nào mà cứ tìm ta gây sự mãi. Dạo này chuyện của ta đã đủ rối bời rồi, cô ta còn gây thêm phiền phức cho ta. Thím yên tâm, đợi cháu về nhất định sẽ dạy dỗ Hạ Mạt thật tốt, để thím hả giận. Đáng lẽ ra với thân phận cao quý như cháu trai thì không nên dây dưa với hạ nhân bên cạnh. Chẳng lẽ Hạ Mạt này còn có thân phận đặc biệt gì sao? Thím quanh năm ở nước ngoài, chuyện trong nhà thím không rõ. Mẹ tôi mất sớm. Hồi nhỏ tôi và Ngọc Phi thường xuyên bị cha say rượu đánh đập. Ba đừng đánh Ngọc Phi. Ba muốn đánh thì đánh con đi. Anh. Cô em xinh đẹp đấy chứ. Bà ơi, con là nam mà. Ba. Ba. Em lấy mạng người rồi. Không sao, không sao đâu. Ngọc Phi, nếu có ai hỏi thì em cứ nói đầu của ba là do anh đập. Anh. Ba của các con đúng là đồ vô dụng. Giờ thành người thực vật rồi, là do tự làm tự chịu. Như vậy thì hai đứa cũng đỡ khổ hơn. Chuyện này đến đây là chấm dứt.
Ông nội, là con vô ý đánh bà thành người thực vật. Con sẵn sàng chịu sự trừng phạt của pháp luật. Không, con và Ngọc Phi đều là người thừa kế của Trang gia. Ta không cho phép trên người các con có bất kỳ vết nhơ nào. Chuyện này ta sẽ xử lý. Nói cho người biết, làm người hầu trong Trang gia đều phải nghe lời ta. Ta không ngại ngươi xấu xí thế nào. Ngươi giả vờ thanh cao cái gì? Tuy ngươi xấu xí, nhưng thân hình cũng được đấy. Tối nay hầu hạ ta thoải mái, thì sau này ở Trang gia tự nhiên sẽ sống tốt thôi. Nếu không thì hậu quả ngươi tự biết đấy. Tôi xin ngài tha cho tôi. Tha cho ngươi sao? Ngươi nói làm ở chỗ này có phải kích thích hơn không? Lại đây, cứu tôi. Thiếu gia, cô ta phạm lỗi. Tôi đang dạy dỗ cô ta. Đúng, đang dạy dỗ cô ta. Trang gia còn chưa đến lượt ngươi làm chủ. Từ hôm nay cô ấy là nữ hầu riêng của ta. Sau này ai dám bắt nạt cô ấy thì cút khỏi Trang gia cho ta. Vâng, thiếu gia. Nếu Văn Sơ không muốn nhắc đến chuyện của Hạ Mạt, vậy ta không hỏi nữa. Đã đến rồi thì uống một ly đi. Đây là rượu ta cất giữ mấy năm rồi. Người khác muốn uống, ta cũng không nỡ mời đâu. Kim Hảo, tôi và người này rất giống nhau sao? Trước đây ở yến tiệc nghe Hạ Mạt nói qua. Xin lỗi thím. Hai người quả thực rất giống nhau. Kim Hảo là phu nhân của tôi, đã mất tích 5 năm rồi. Chỉ giả vờ điềm tĩnh trước mặt mọi người. Giả tạo. Quả thực ngon. Quả là rượu ngon. Giống như tự ủ vậy. Kim Hảo cũng biết ủ rượu vang. Chỉ là sau khi cô ấy mất tích, mình không bao giờ uống nữa. Trang Văn Sơ, từ nhỏ đến lớn tôi vẫn luôn yêu anh. Thế mà anh không chỉ rút tuổi của tôi cho một người phụ nữ khác, còn hại tôi bị hủy dung, hại cha tôi mất mạng. Hôm nay tôi sẽ lấy mạng anh để trả thù cho cha. Kim Hảo, Kim Hảo, đừng gọi tôi, anh không xứng. Kim Hảo, em ở đâu? Anh nhớ em. Em quay về được không? Trang Văn Sơ, đến cả trong mơ anh cũng giả vờ điềm tĩnh. Loại cặn bã như anh sớm muộn gì cũng gặp Diêm Vương.
Đồ cặn bã, bại hoại. Anh hại cha tôi, hại bối từ, hại ông nội. Loại người như anh sớm muộn gì cũng sẽ gặp báo ứng. Alo, bối từ. Mọi việc xử lý thế nào rồi? Tôi đã cho Hạ Mạt biết Trang Văn Sơ đang ở khách sạn. Bây giờ Hạ Mạt đã chạy đến đó rồi. Cô mau rút lui đi. Được, tôi biết rồi. Trước khi đi, để tôi bỏ lại chút chứng cứ. Đây là... Ở đâu? Hạ Mạt, anh. Trang Văn Sơ. Tôi ở bên cạnh anh bao nhiêu năm, chẳng hề có danh phận. Chúng ta còn có một đứa con. Anh lại đối xử với tôi như vậy. Tôi muốn hỏi cô nhiều lần ngăn cản thím giao dự án cho Trang gia. Cô rốt cuộc có ý đồ gì? Trang Văn Sơ, anh cũng biết cô ấy là thím của anh. Anh xem tối qua hai người đã làm gì. Tối qua mình đã làm gì? Lời này phải là tôi hỏi anh mới đúng. Tối qua anh đột nhiên chạy đến phòng thím. Hai người còn uống rượu. Tôi nghe nói thím thích mấy người mẫu trẻ. Anh và cô ta. Thì ra là cô vẫn luôn gieo rắc tin đồn. Hạ Mạt, tôi đã nói với cô rồi. Còn có lần sau thì cút khỏi Trang gia cho tôi. Văn Sơ, anh đã chán ghét em rồi sao? Hay là vì anh quá nhớ chị Kim Hảo nên mới say rượu, nhầm thím thành Kim Hảo? Em biết trong lòng anh vẫn còn Kim Hảo tỷ tỷ, cho nên bao nhiêu năm nay em chưa từng giục anh cưới em. Nhưng lần này anh thật sự quá đáng. Hạ Mạt, tôi biết cô vẫn luôn để tâm đến Trúc Kim Hảo, nhưng thím không phải là cô ấy. Cô vu khống thím như vậy sẽ gây tổn thất lớn cho Trang gia. Em biết. Bây giờ em có giải thích thế nào anh cũng không nghe. Nhưng em sẽ dùng hành động để chứng minh. Bao nhiêu năm nay tình cảm của em dành cho anh chưa từng thay đổi. Trúc Kim Hảo mất mạng trong tay ta. Một vị thầm thầm từ nước ngoài trở về, sao có thể là đối thủ của ta chứ? Cứ chờ đấy. Kẻ nào dám tranh Văn Sơ với ta đều đáng mất mạng. Loại người thân phận hèn hạ như ngươi cũng xứng bước vào cửa nhà họ Lãnh sao? Ngọc Phi muội muội đang làm gì vậy? Định đuổi ta ra ngoài sao? Chuyện phong lưu đêm qua của Văn Sơ ta sẽ không nói cho Ngọc Phi muội muội biết đâu. Vào đây nói chuyện. Người giúp việc trong nhà xin nghỉ rồi, không biết bộ ấm trà để đâu. Cứ uống tạm đi. Cảm ơn Ngọc Phi muội muội đã tự tay mang nước uống đến. Bớt nói nhảm đi. Đêm qua rốt cuộc là chuyện gì? Theo ta thấy, mấy năm nay ca ca cũng chưa từng đụng vào ngươi. Rốt cuộc là con đàn bà nào câu dẫn ca ca ta? Là Thầm Thầm. Cái gì? Ca ca ta? Không đúng, không thể nào. Ca ca ta căn bản không thích Trúc Kim Hảo. Nhưng sự thật đúng là như ngươi nghĩ. Văn Sơ say rượu, nhận nhầm Thầm Thầm thành Trúc Kim Hảo, rồi trải qua một đêm mặn nồng. Không thể nào. Mục đích ngươi nói cho ta chuyện này là gì? Ngươi muốn xem ta làm trò cười sao? Ngọc Phi muội muội hiểu lầm rồi. Ta biết ngươi và Văn Sơ đã trải qua những gì. Chúng ta có cùng cảnh ngộ với nhau.
Lần này đến, ta muốn hợp tác với cô. Hạ Mạt, người cuối cùng cũng lộ bản mặt thật rồi. Người cũng là kẻ vì muốn ở bên cạnh ca ca mà không từ thủ đoạn. Có biết tại sao những năm nay ta không ra tay với ngươi không? Bởi vì ngươi căn bản không xứng để ta ra tay. Loại người thân phận thấp hèn như ngươi, ca ca chỉ giữ bên cạnh để đùa dẫn thôi. Ta nói cho ngươi biết, ngươi còn chẳng bằng Trúc Kim Hảo đâu. Ngọc Phi muội muội nghĩ vậy sao? Văn Sơ căn bản không thích Trúc Kim Hảo. Từ đầu đến cuối, người anh ấy thích chỉ có ta thôi. Thật vậy sao? Nhưng theo ta được biết, từ khi Trúc Kim Hảo biến mất, ca ca vẫn luôn lén xem ảnh của cô ta. Chẳng lẽ đây không phải là yêu sao? Hơn nữa, bây giờ ca ca cũng chưa từng chạm vào ngươi. Không thể nào. Người có thể ở bên cạnh Văn Sơ chỉ có mình ta. Trong lòng ca ca, từ đầu đến cuối chỉ có người muội muội là ta. Ta mới là người ca ca muốn bảo vệ hết lòng. Hạ Mạt, ta cho ngươi thêm một cơ hội nữa. Cút khỏi Trang gia cho ta. Nếu không, ta sẽ phải nhắm mắt bịt mũi mà ra tay với ngươi. Sớm muộn gì, ta cũng sẽ khiến những kẻ coi thường ta phải trả giá. Cứ yên tâm, chuyện Trang Ngọc Phi bên này ta sẽ lo liệu. Cô cứ yên tâm đối phó với Trang Văn Sơ. Lãnh Tiêu Mặc muốn gây bất lợi cho ca ca. Ta không cho phép bất cứ ai làm hại ca ca. Ta không còn là Trang Ngọc Phi nhu nhược của ngày xưa nữa. Bây giờ, ta phải dốc hết sức bảo vệ ca ca. Vừa rồi anh gọi điện cho ai vậy? Nói gì thế? Anh vừa gọi cho Bối Từ, hỏi thăm tình hình chân của cô ấy dạo này thế nào. Vậy là anh thông qua Trang Bối Từ dò la tin tức của anh tôi, muốn gây bất lợi cho anh ấy. Ngọc Phi, em nghĩ nhiều rồi. Anh chỉ là kẻ phế nhân, làm sao đối phó được Trang thiếu? Anh nói rất đúng. Nhưng nếu có chuyện gì đó làm tổn thương anh tôi tuyệt đối không cho phép nó xảy ra. Ngọc Phi, tuy rằng vẫn luôn bị em khống chế, nhưng anh cảm thấy dù sao chúng ta vẫn là bạn bè. Tại sao em lại đối xử với anh như vậy? Bạn bè, anh cũng tự đánh giá mình cao quá rồi đấy. Tôi gả cho anh hoàn toàn là vì gia sản và doanh nghiệp của Lãnh gia. Chỉ cần là thứ anh của tôi muốn, tôi sẽ giúp anh ấy có được. Đừng giãy giụa nữa, Lãnh Tiêu Mặc. Tôi sẽ không lấy mạng anh. Thuốc này chỉ khiến anh ngủ lâu hơn một chút thôi. Tôi cuối cùng vẫn cảm thấy giao dự án cho Bối Tử thích hợp hơn. Thầm Thầm đã nghĩ thông suốt là tốt rồi. Chuyện trước đó quả thật khiến tôi rất tức giận. Hay là thế này đi, để Hạ Mặt rót trà xin lỗi tôi sẽ giao toàn bộ dự án cho Bối Từ. Trang tổng thấy thế nào? Cô không nghe thấy Thầm Thầm nói gì sao? Còn không mau đi pha trà. Trang tổng, đây là thái độ xin lỗi sao? Tôi thấy tôi không thể chấp nhận. Thầm Thầm là trưởng bối. Thầm muốn cô ta xin lỗi thế nào, cứ nói thẳng ra. Ta muốn Hạ Mạt thể hiện chút thành ý. Chi bằng quỳ xuống dâng trà đi. Văn Sơ, em... Thầm Thầm nói gì cô không nghe thấy sao?
Thẩm Thẩm là trưởng bối, cho dù tôi quỳ xuống kính trà cho Thẩm cũng là điều nên làm. Nhưng tôi chỉ là một người hầu của Trang gia. Thẩm Thẩm làm khó tôi như vậy, chẳng lẽ có mục đích gì sao? Chuyện cô làm trước đây là đang làm nhục tôi. Tôi bảo cô xin lỗi thì có vấn đề gì sao? Hay là cô nghĩ dựa vào việc là người của Trang tổng là có thể kiêu căng ngạo mạn, không coi trọng trưởng bối? Thẩm Thẩm đừng giận, tôi thật sự biết sai rồi. Chỉ cần Thẩm Thẩm đừng làm khó Văn Sơ, bảo tôi làm gì cũng được. Đừng có luôn làm ra vẻ mình làm sai chuyện, còn bị người ta bắt nạt để lấy lòng thương hại của người khác. Tôi không có. Bối Tử tiểu thư cũng rất ghét tôi sao? Văn Sơ, xin lỗi, em lại gây thêm phiền phức cho anh rồi. Thẩm Thẩm, Hạ Mạt tuy có lỗi, nhưng cũng đã quỳ xuống xin lỗi rồi. Tha thứ cho người ta khi có thể. Thẩm xưa nay luôn khoan dung độ lượng. Hãy tha cho Hạ Mạt đi. Cháu trai đã nói vậy rồi. Nếu ta còn không tha thứ cho Hạ Mạt thì thật là không độ lượng. Chuyện này đến đây là chấm dứt. Hy vọng sau này Hạ Mạt đừng có hành động gì không đúng mực nữa. Ca ca, em và Tiêu Mặc gặp tai nạn xe rồi. Bác sĩ nói đầu của Tiêu Mặc bị trọng thương, trở thành người thực vật rồi. Em thế nào rồi? Em không sao chứ? Em bị thương nhẹ. Ca, anh có thể đến đây một chuyến không? Em sợ. Văn Sơ, không phải đã bảo các ngươi chăm sóc tốt Tiêu Mặc sao? Các ngươi làm ăn kiểu gì vậy? Tại sao lại xảy ra tai nạn xe? Thẩm Thẩm lại tìm người chăm sóc Lãnh Tiêu Mặc. Rốt cuộc quan hệ giữa bọn họ là gì? Ta mặc kệ các ngươi dùng cách gì, nhất định phải điều tra rõ nguyên nhân thật sự Tiêu Mặc bị thương. Còn nữa, triệu tập thêm người canh giữ phòng bệnh của Tiêu Mặc, tuyệt đối không cho phép hắn xảy ra sơ suất nữa. Chuyên gia khoa mắt bảo các ngươi tìm, đã tìm được chưa? Bắt buộc phải tìm được bác sĩ giỏi nhất để chữa trị cho hắn. Thẩm Thẩm quan tâm đến mắt của Lãnh Tiêu Mặc như vậy, chẳng lẽ Thẩm Thẩm chính là Trúc Kim Hảo? Trúc Kim Hảo vẫn còn sống. Không được, ta phải điều tra cho rõ ràng. Ca, em có sao không? Có bị thương chỗ nào không? Không sao, chỉ là vết thương ngoài da. Tiêu Mặc, Tiêu Mặc bị sao vậy? Sao lại đột nhiên xảy ra tai nạn xe? Tiện nhân, người nằm trên giường là chồng tôi. Cô sẽ không phải vẫn luôn nhớ nhung chồng tôi chứ? Trang Ngọc Phi, cô thật sự xem Tiêu Mặc là chồng mình sao? Cô có mấy phần thật lòng với anh ấy, chỉ là vẫn luôn lợi dụng anh ấy thôi phải không? Sao hả? Đau lòng sao? Ai bảo cô tuổi còn trẻ đã thành tàn phế? Lãnh gia từ chối liên hôn với cô, tôi còn cách nào đâu chứ? Cô, lúc trước ở bãi đậu xe, nếu ta gọi mấy người làm nhục ngươi, ngươi nghĩ Lãnh Tiêu Mặc còn để ý đến ngươi sao? Kẻ đánh gãy chân ta là ngươi. Chuyện gì vậy? Không sao, ca. Bối Tử, cô ta bị điên rồi, tưởng mình có thể đứng dậy được. Tiếc là cả đời này cũng không thể nào. Ai nói là không thể? Bối Tử lâu như vậy không đứng dậy được, nguyên nhân căn bản là không có bác sĩ giỏi chữa trị. Lần này ta từ nước ngoài trở về, đã liên hệ với một vị bác sĩ sẽ chữa khỏi chân cho Bối Tử. Thẩm Thẩm quan tâm đến Bối Tử như vậy, chẳng lẽ trước đây hai người quen biết? Bối Tử là con của Trang gia, cũng là con của ta, đương nhiên sẽ quan tâm. Nếu đổi lại là các ngươi, ta cũng sẽ chân thành đối đãi.
Tiêu Mặc thật đáng thương. Mắt không nhìn thấy, bây giờ lại thành người thực vật. Bệnh viện này thật là tồi tàn. Ta thấy đưa Bối Tử và Tiêu Mặc đến bệnh viện tư nhân của bác sĩ để dưỡng một thời gian, nghỉ ngơi cho tốt. Vậy những dự án của Thầm Thầm cuối cùng vẫn là không nhịn được nữa. Ta chờ câu nói này của ngươi lâu rồi. Bối Tử cần điều trị, quả thật không tiện tham gia vào dự án, nhưng những người khác ta cũng không yên tâm. Hôm qua cùng Văn Sơ có cuộc thảo luận sâu sắc. Ta thấy giao dự án cho Văn Sơ cũng được. Vậy thì tốt quá rồi. Thầm Thầm thật sáng suốt. Một cô gái khiếm khuyết về thể chất như Bối Tử xuất hiện trước công chúng quả thực không tốt lắm. Thầm Thầm, tôi có thể làm được. Tôi có thể vừa chăm sóc Tiêu Mặc, vừa đảm nhận dự án. Bối Tử, ta tin tưởng vào năng lực của cô. Nhưng ta muốn cô tiếp nhận điều trị trước, được không? Thật ra thì bác sĩ hôm nay có thời gian. Tiêu Mặc, Thầm Thầm cứ đưa đi luôn đi. Điều trị ở bệnh viện này cũng không có tác dụng gì. Tôi còn phải giúp ca ca hoàn thành dự án của Thầm Thầm, cũng không có thời gian chăm sóc cậu ấy. Tiêu Mặc sao rồi? Cô còn biết hỏi sao? Cô còn biết quan tâm sinh tử của Tiêu Mặc sao? Bối Tử, cô nói vậy là có ý gì? Tôi vẫn luôn rất lo lắng cho Tiêu Mặc. Trong kế hoạch trả thù, căn bản không có mục nào là giao dự án cho Trang Ngọc Phi. Tại sao cô lại đột ngột thay đổi kế hoạch? Bây giờ tình hình của Tiêu Mặc không rõ ràng. Vậy mà cô lại nói mấy chuyện vớ vẩn này với chúng. Ta thật sự rất thất vọng về cô. Tôi giao dự án cho Trang Văn Sơ chỉ là kế hoãn binh, chính là để cứu Tiêu Mặc ra khỏi tay Trang Ngọc Phi. Chỉ có giao dự án ra, Trang Ngọc Phi mới có thể lơi lỏng cảnh giác. Ý cô là Tiêu Mặc thành ra như vậy là do Trang Ngọc Phi gây ra. Vậy phải làm sao? Cô ta có thể sẽ tiếp tục hãm hại Tiêu Mặc không? Tôi cũng đã cân nhắc đến điểm này, cho nên muốn nhanh chóng cứu Tiêu Mặc ra khỏi tay cô ta. Vừa hay khoảng thời gian này, cô và Tiêu Mặc có thể đến chỗ bác sĩ để điều trị, nghỉ ngơi cho tốt. Những chuyện còn lại cứ để ta lo. Xin lỗi, Kim Hảo. Tôi còn không hiểu cô sao. Cô là đang quan tâm quá nên mới loạn. Tấm lòng của cô dành cho Tiêu Mặc tôi đều biết. Khoảng thời gian này tôi sẽ khá bận. Cô cứ yên tâm ở lại đây chăm sóc Tiêu Mặc. Trước đó tôi bảo anh đi lấy mạng Trúc Kim Hảo. Nhiệm vụ đó anh thật sự đã hoàn thành rồi chứ? Đúng vậy, phu nhân. Người trong bức ảnh này là Thầm Thầm của Văn Sơ. Bà ấy vẫn luôn sống ở nước ngoài. Anh đi điều tra tình hình cuộc sống của bà ấy ở nước ngoài. Đúng rồi, bà ấy còn có một đứa con. Điều tra luôn cả nó. Vâng. Làm việc cẩn thận một chút. Bất kể Trúc Kim Hảo còn sống hay không, ta cũng không so đo. Nhưng lần sau, nếu những việc giao cho anh còn xảy ra sơ suất, thì anh biết hậu quả rồi đấy. Ai vậy? Phu nhân, đây là thư Trang tiên sinh gửi từ nước ngoài. Không biết có chuyện gì gấp không? Trang Bối Tử. Kim Hảo, phải làm sao đây? Tình hình của Tiêu Mặc hình như không được khả quan lắm. Được rồi, đừng lo lắng, tôi sẽ đến ngay.
Phu nhân. Thẩm Thẩm và Thúc Thúc không đăng ký kết hôn ở nước ngoài. Tin này có đáng tin cậy không? Lần này tuyệt đối không sai, phu nhân. Hơn nữa, tôi còn điều tra được. Đứa con của Trang phu nhân không phải của chồng bà ta. Cái gì? Tức là Trang phu nhân này và Thúc Thúc chẳng có chút quan hệ vợ chồng nào cả. Trang phu nhân thật sự là Trúc Kim Hảo. Mau nói, năm đó người tận tay lấy mạng Trúc Kim Hảo sao? Đừng hòng gạt ta. Nếu ta điều tra ra người nói dối. Phu nhân, là thuộc hạ bất tài. Năm đó, khi tôi đến phòng bệnh, Trang tổng đã ở đó rồi. Tôi thấy trên giường có một vũng máu. Trúc Kim Hảo cũng không thấy đâu. Nghĩ chắc là không sống nổi, cho nên mới phế vật. Không lấy mạng Trúc Kim Hảo, tại sao không báo cho ta biết? Xem ra Trang phu nhân này quả nhiên là Trúc Kim Hảo. Trở về để trả thù đây mà. Phu nhân, xin người hãy cho tôi thêm một cơ hội. Chỉ cần người ra lệnh, tôi sẽ đi lấy mạng Trúc Kim Hảo. Trúc Kim Hảo này đã có sự chuẩn bị, không thể quá hấp tấp. Hơn nữa, bối cảnh của cô ta hiện giờ rất vững chắc. Không có bằng chứng xác thực thì tạm thời không động vào cô ta được. Trước đây ngươi không hoàn thành nhiệm vụ. Lần này ta cho ngươi một cơ hội chuộc tội. Thuộc hạ nhất định hoàn thành nhiệm vụ. Tiêu Mặc thế nào rồi? Tôi phát hiện có vết kim tiêm trên cổ Lãnh thiếu gia. Có lẽ đã bị tiêm thuốc gây tê liệt thần kinh. Còn chữa được không? Hơi khó. Kẻ này chắc rất sợ Lãnh thiếu gia tỉnh lại, nên đã dùng thuốc liều cao. Việc chữa trị hơi khó. Bác sĩ Mạnh, tôi biết anh nhất định có cách. Chỉ cần chữa khỏi cho Tiêu Mặc, tôi nguyện trả bất cứ giá nào. Thật ra có một loại thuốc có thể loại bỏ dược tính trong cơ thể Lãnh thiếu gia, nhưng trong nước đã ngừng sản xuất, rất khó tìm. Kim Hảo, tôi xin cô. Bác sĩ Mạnh, anh chỉ cần nói cho tôi biết loại thuốc này có thể xuất hiện ở đâu, phần còn lại tôi sẽ tự nghĩ cách. Còn nữa, trước khi Tiêu Mặc tỉnh lại, phiền anh chăm sóc cậu ấy. Đương nhiên rồi. Chân của Trang tiểu thư thực ra không nghiêm trọng như tưởng tượng. Tôi sẽ cố gắng điều trị. Alo, ai vậy? Trúc Kim Hảo, cô còn sống sao? Cái gì? Ta không hiểu ý ngươi. Đừng giả vờ nữa. Tôi biết cô là Trúc Kim Hảo. Nếu cô vẫn còn sống, vậy chúng ta gặp nhau đi. Ngươi là ai? Ta thật sự không biết ngươi đang nói gì. Chẳng lẽ cô không muốn biết cha cô mất mạng như thế nào sao? Sao không nói gì nữa? Xin lỗi. Cha tôi đã mất ở nước ngoài nhiều năm trước rồi. Tôi còn tự tay chuẩn bị tang lễ cho ông ấy. Trúc Kim Hảo, cô vẫn mạnh miệng như ngày nào. Thế này đi. Tối nay, lúc nửa đêm, cô đến kho hàng phía nam thành phố gặp tôi. Tôi sẽ kể cho cô nghe tất cả mọi chuyện. Kim Hảo, người này biết thân phận của cô, nhất định không đơn giản. Tôi nghĩ vẫn nên cẩn thận một chút. Cô đừng đi. Tôi biết chuyện này không đơn giản như vậy. Nhưng người này biết nguyên nhân sự ra đi của cha tôi. Tôi thật sự rất muốn biết cha tôi rốt cuộc có phải bị Trang Văn Sơ hãm hại không. Thế nhưng nếu cô đi, làm lộ thân phận, thì kế hoạch báo thù của chúng ta coi như xong. Bối Tư, quen biết tôi bao nhiêu năm, chẳng lẽ cô vẫn chưa hiểu tôi sao? Cho dù người gọi điện thoại muốn tính kế tôi, chẳng lẽ tôi sẽ ngồi chờ mất mạng sao? Nhưng tôi thật sự không yên tâm để cô đi một mình.
Hơn nữa Tiêu Mặc bên này, tôi lại không thể rời đi. Cô yên tâm, dù tôi có đi một mình, tôi cũng sẽ moi ra được thứ tôi muốn biết, khiến cô ta phải khai ra. 2 tiếng sau, Hạ Mạt này, lúc nói chuyện thì vanh váo hơn ai hết. Đến lúc mấu chốt, sợ đến mức không dám lộ diện. Ngươi lẩm bẩm một mình cái gì đó. Có phải đang nói xấu ta không? Phu nhân, sao có thể chứ? Ta đang nói về Trúc Kim Hảo đó. Nhát gan đến mức không dám đến. Nguyên nhân sự ra đi của Trúc Cương đối với Trúc Kim Hảo mà nói là thứ cám dỗ nhất. Nếu cô ta thật sự là Trúc Kim Hảo, nhất định sẽ đến. Phu nhân, người cứ yên tâm chờ tin tốt của thuộc hạ. Chỉ cần cô ta dám đến, máy ghi âm ta đặt ở góc phòng, nhất định sẽ ghi lại toàn bộ lời của cô ta. Đúng rồi, đưa máy ghi âm cho Văn Sơ nghe. Như vậy Văn Sơ nhất định sẽ nghĩ ta không làm loạn. Sao rồi, cô ta đến chưa? Kỳ lạ thật, không có ai đến. Đồ vô dụng, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Hạ Mạt, ta mất mạng thảm quá. Là ngươi lấy mạng ta sao? Trúc Kim Hảo, ngươi đừng giả thần giả quỷ. Ta không sợ. Kẻ lấy mạng ngươi và cha ngươi là người khác. Oan có đầu, nợ có chủ. Ngươi phải tìm đúng kẻ thù. Chuyện này không liên quan đến ta. Đưa kẻ đã lấy mạng cha ta đến đây. Nếu không, tối nay sẽ là ngày giỗ của ngươi. Ta biết rồi. Ta sẽ lập tức đưa hắn đến. Ta sẽ đợi ngươi ở nhà kho vừa rồi. May mà thư ký đồng báo cho ta, nếu không hôm nay đã rơi vào tay Hạ Mạt rồi. Phu nhân, có người điều tra cô. Quả nhiên đây là một cái bẫy. Xem ra ta phải chuẩn bị thật kỹ rồi. Làm gì thế? La lối om sòm cái gì? Em thấy hồn ma của Trúc Kim Hảo. Ở đâu? Nói mau. Văn Sơ, trong lòng anh quả nhiên vẫn còn Kim Hảo tỷ tỷ. Nói đi. Em biết trong lòng Văn Sơ luôn nhớ đến Kim Hảo tỷ tỷ. Vì vậy em đã đặc biệt ghi nhớ địa điểm, chuẩn bị đưa anh đến đó. Trúc Kim Hảo, tôi biết ngay là cô không mất mạng. Cô vẫn còn sống. Trúc Kim Hảo, cô ở đâu? Trang tiểu thư, cô có khát không? Hay là tôi đi pha cho cô ấm trà? Tôi đã uống 5 ấm rồi. Thầm rốt cuộc phải bàn chuyện đến khi nào? Trúc Kim Hảo, cô đừng tưởng ta không tìm được cô. Cô mau ra đây cho ta. Trốn tránh bao nhiêu năm nay? Trúc Kim Hảo,
Văn Sơ, anh đang nói gì vậy? Kim Hảo tỷ tỷ mà em gặp là ma. Trên đời này làm gì có ma. Em gặp cô ta, chắc chắn cô ta là Trúc Kim Hảo. Cô ta đã nói gì với em? Kim Hảo tỷ tỷ, chắc anh không chăm sóc cha tốt. Trong lòng oán hận anh, đều trách em. Muộn thế này rồi, em làm gì ở đây? Văn Sơ, thật ra em nghi ngờ thân phận của Thẩm Thẩm đã lâu rồi. Em nghĩ bà ấy chính là Kim Hảo tỷ tỷ. Vì vậy em tự ý điều tra thông tin của Thẩm Thẩm ở nước ngoài và có phát hiện chấn động. Em dùng nguyên nhân sự ra đi của Trúc Cường, muốn dò ra Thẩm Thẩm có phải là Trúc Kim Hảo hay không. Nhưng Trúc Kim Hảo thật sự đã đến. Anh nhớ Thẩm Thẩm tối nay có hẹn với Ngọc Phi. Trang tiểu thư, Trang phu nhân đang ở bên trong nói chuyện với khách hàng quan trọng, xin cô bình tĩnh đã, đừng quấy rầy. Ngọc Phi, xin lỗi, để cô đợi lâu rồi. Tôi nhớ chỉ gọi Ngọc Phi thôi. Sao các người cũng đến đây? Anh, đã xảy ra chuyện gì gấp gáp vậy? Không phải là có người nào đó lại phạm lỗi chứ? Thẩm Thẩm vừa rời khỏi căn phòng này sao? Văn Sơ, cô này là ý gì? Vừa rồi có người giả thần giả quỷ, dọa Hạ Mặt sợ khiếp. Thẩm Thẩm cứ trả lời câu hỏi của tôi. Văn Sơ đang nghi ngờ tôi sao? Vậy tôi nói gì Văn Sơ cũng sẽ không tin. Chi bằng hỏi Ngọc Phi đi, cô ấy vẫn luôn ở đây với tôi. Anh, rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì? Ngọc Phi muội muội, tôi và Văn Sơ vừa nhìn thấy Kim Hảo tỷ tỷ. Thẩm Thẩm vừa nãy ở đâu? Anh, có thật không? Là Hạ Mạt nhìn thấy. Cô ấy nói nhìn thấy hồn ma của Trúc Kim Hảo. Nhưng anh không tin. Anh nghĩ có người đang giở trò. Anh cũng không thể cứ nghe lời vợ nói bên gối được. Em và Thẩm Thẩm vẫn luôn ở cùng nhau. Thẩm ấy từ 23 giờ tối đến giờ vẫn chưa rời khỏi căn phòng này, vẫn luôn nói chuyện ở bên trong. Luôn ở bên trong. Không phải thật sự cùng Ngọc Phi muội muội ở cùng nhau. Vậy nếu bên trong có lối đi thì sao? Có thể ra ngoài rồi, đừng vào. Điều này không thể nào. Không phải là tôi vừa mới cùng Trang phu nhân bàn chuyện làm ăn một lúc, nói hơi mệt nên vào đây nghỉ một chút. Tôi không hề cố ý nghe lén các người nói chuyện. Ông là Trúc Cường. Ông vẫn còn sống sao? Văn Sơ nói gì vậy chứ? Kiều tổng là nhân vật tiếng tăm lừng lẫy trong giới bất động sản. Nếu cậu đắc tội thì sau này những dự án của ta cậu đừng hòng mơ tưởng tới nữa. Kiều tổng, Kiều Minh, người đứng đầu trong giới bất động sản. Kiều Minh có tài sản nghìn tỷ. Chưa từng có ai nhìn thấy dung nhan thật của ông ấy. Chuyện này sao lại giống Trúc Cường thế này? Trúc Cường là ai vậy? Phải hỏi Văn Sơ mới biết được. Rốt cuộc Trúc Cường là ai vậy? Kiều tổng, tôi xin lỗi. Là tôi không quản lý người của mình tốt, để cô ấy vô tình xâm phạm nơi nghỉ ngơi của ngài. Có gì đâu, chuyện nhỏ thôi mà. Nhưng mà tôi thấy hình như cô ấy hơi sợ tôi. Mọi người xem, tôi trông đáng sợ đến vậy sao? Hạ Mạt, sao vậy? Kiều tổng là người hòa nhã, đừng sợ. Ông ấy không ăn thịt cô đâu. Tránh ra, đừng lại gần tôi. Đứng dậy đi. Tôi có lòng tốt đỡ cô ta dậy. Vậy mà cô ta không những không cảm ơn mà còn đẩy tôi. Hạ Mạt là người của cậu. Cô ta không ưa tôi. Có phải cậu cũng không ưa tôi không? Không phải. Tôi quay lại là vì muốn tốt cho Trang gia. Không ngờ lại bị ghét bỏ đến vậy. Dự án này tôi quyết định rút lại, tạm thời không làm nữa. Thẩm Thẩm, Thẩm Thẩm nói đúng. Trước đây Thẩm Thẩm không phải nói là quen một người bạn làm bác sĩ sao? Hay là để anh ta chữa bệnh cho Hạ Mặt đi, như vậy cũng công bằng. Thẩm Thẩm cũng yên tâm. Cô nói bác sĩ Mạnh sao? Hình như dạo này anh ta rất bận. Nhưng nếu là người phụ nữ của cháu trai đây, vậy thì tranh thủ cho Hạ Mặt đi khám đi.
Vẫn là Thầm Thầm nghĩ chu đáo. Chốc nữa tôi sẽ đưa Hạ Mạt đến bệnh viện tư của bác sĩ Mạnh. Ca ca sẽ không phản đối chứ? Dù sao cũng là người phụ nữ đó gây họa, đắc tội với Kiều tổng, tập đoàn Trúc Thị và Trang gia, coi như xong đời. Ca ca, chuyện đã đến nước này, anh còn muốn bao che cho người phụ nữ đó sao? Anh đã bao che cho cô ta rất nhiều lần rồi. Lần này sự việc quá lớn, không chỉ nói dối, còn đắc tội với Kiều tổng. Anh không thể bảo vệ cô ta được. Các người muốn làm gì? Văn Sơ, bọn họ muốn làm gì? Cứu em với. Kiều tổng đi xe tôi. Các người, Thầm Thầm yên tâm, tôi sẽ đích thân đưa Hạ Mạt đến bệnh viện. Xem ra Văn Sơ rất lo lắng cho Hạ Mạt. Tôi vừa đưa cô ấy vào phòng khám thì cậu đã đến rồi. Tôi chỉ sợ Hạ Mạt lại làm ra hành động gì vượt quá giới hạn, gây phiền phức cho Thầm Thầm. Thế nào rồi? Tinh thần Hạ Mạt còn ổn chứ? Nếu thật sự có vấn đề, tôi sẽ chi trả chi phí điều trị cho cô ấy. Ca ca, anh biết người đàn bà ti tiện này đã lừa anh bao nhiêu không? Anh còn một mực banh vực cô ta. Bác sĩ Mạnh, Tiểu Mạt trước đây từng sảy thai, đã không thể sinh con được nữa. Chẳng lẽ sức khỏe còn có vấn đề gì khác? Bác sĩ Mạnh cứ nói, ở đây không có người ngoài. Trang tổng, phu nhân của ngài không thể sinh con, không phải vì sảy thai. Ông đang nói bậy bạ gì vậy? Văn Sơ, chú ý thái độ của cậu. Để bác sĩ Mạnh nói cho rõ ràng. Phu nhân của ngài không thể sinh con là thật, không phải do sảy thai gây ra. Bởi vì cô ta căn bản không thể mang thai. Hạ Mạt, rồi ngày này cuối cùng cũng đến. Những sỉ nhục mà tôi từng phải chịu, từ hôm nay trở đi, tôi đều sẽ đòi lại từ cô. Những gì bác sĩ Mạnh nói đều là sự thật sao? Văn Sơ, bác sĩ Mạnh là bạn của Thầm Thầm. Thầm Thầm vẫn luôn không thích em. Vì vậy Hạ Mạt cho rằng tôi thông đồng với bác sĩ Mạnh, vu oan cô không thể sinh con. Tình trạng của cô, rất nhiều bác sĩ đã kiểm tra ra. Trang tổng nếu không tin tôi, có thể mời bác sĩ chính quy kiểm tra lại. Bác sĩ Mạnh, còn tình trạng nào khác không? Phu nhân của ngài, cô ta không phải phu nhân của tôi. Hạ Mạt tiểu thư ngoài việc bẩm sinh không có khả năng sinh con ra, những thứ khác đều rất khỏe mạnh. Không thể nào. Người đàn bà này mắc bệnh bạch cầu. Năm đó là Trúc Kim Hảo cấy ghép tủy xương cho cô ta. Hạ Mạt tiểu thư rất khỏe mạnh, không mắc bệnh bạch cầu, càng không thể nào từng được cấy ghép tủy xương. Người đàn bà này thực sự đã lừa gạt anh, cô ta luôn lừa dối anh. Những gì bác sĩ Mạnh nói đều là sự thật sao? Nói đi. Văn Sơ, anh nghe em giải thích. Em có lý do của mình. Từ đầu đến cuối, cô vẫn luôn lừa dối tôi. Còn tôi thì luôn hiểu lầm Kim Hảo. Văn Sơ ơi, em biết mình sai rồi. Nhưng em yêu anh. Nhưng tất cả những gì em làm đều là vì anh. Câm miệng. Hạ Mạt, cô khiến tôi thấy ghê tởm. Tôi đã luôn tin tưởng cô như vậy. Vậy mà cô lại lợi dụng lòng tin của tôi, làm ra những chuyện tổn thương Kim Hảo. Văn Sơ, em sợ. Sợ Kim Hảo tỉ tỉ cướp mất anh. Anh biết mà, xuất thân của em thấp hèn. Kim Hảo tuy là chị cùng cha khác mẹ của em, nhưng từ nhỏ đã được nuông chiều, là một tiểu thư khuê các. Em lấy gì mà so sánh với chị ấy? Câm miệng. Đó chính là lý do cô làm tổn thương người khác sao? Anh, người đàn bà này không phải hóa điên rồi chứ? Anh tránh xa cô ta ra, đừng để cô ta làm anh bị thương. Trang Văn Sơ, kẻ năm xưa cướp tập đoàn Trúc Thị chính là anh. Kẻ ra tay đánh Trúc Kim Hảo cũng là anh. Thậm chí đưa cô ấy vào phòng phẫu thuật, rút tủy của cô ấy cũng là anh. Làm ra bao nhiêu chuyện tổn thương Trúc Kim Hảo như vậy, vậy mà lại muốn đổ hết lên đầu tôi. Hai anh em các người không ai là thứ tốt đẹp gì, cấu kết với nhau hãm hại Trang Bối Tư, khiến cô ấy tàn phế đôi chân. Lãnh Tiêu Mặc càng đáng thương hơn, bị Trang Ngọc Phi làm cho mù cả hai mắt. Bề ngoài là chồng,
nhưng thực chất chỉ là con rối. Người đâu? Bịt miệng cô ta lại cho ta. Lôi ra ngoài, giam lại. Thả tôi ra. Trang Ngọc Phi, cô dựa vào đâu mà bắt tôi? Thẩm Thẩm, ý của Thẩm là gì? Hạ Mặt phải do tôi xử lý chứ. Hôm nay Hạ Mặt xuất hiện ở đây, ta nghĩ Văn Sơ và Ngọc Phi chắc hẳn rất rõ ràng. Cô ta nếu tinh thần bình thường thì chính là cố ý làm ta mất mặt. Hạ Mặt hết lần này đến lần khác thách thức giới hạn của ta. Ta nghĩ nên giữ cô ta lại đây. Ta muốn xử lý cô ta cho ra trò. Cũng được, dù sao ta đưa cô ta về cũng không tránh khỏi việc cô ta gặp anh trai. Chỉ bằng cứ để cô ta ở đây, để Thẩm Thẩm chút giận. Đợi Thẩm Thẩm nguôi giận, ta sẽ đưa cô ta về. Đưa cô ta về phòng ta. Ta muốn hỏi cho ra lẽ. Thả tôi ra. Cô dựa vào đâu mà giam tôi ở đây? Tôi muốn về tìm Văn Sơ. Bớt sàm ngôn đi. Nếu Trang Văn Sơ quan tâm đến cô thì đã đến tìm cô từ lâu rồi. Cậu ấy đã hoàn toàn hết hy vọng với cô rồi. Không thể nào, Văn Sơ yêu tôi. Anh ấy sẽ tha thứ cho tôi. Cái vẻ đáng thương của cô định giả vờ đến bao giờ? Vừa rồi cô hỏi tôi tại sao lại giam cô ở đây. Là bởi vì cô có lỗi với tôi. Cô là thím của Văn Sơ. Tôi có làm gì có lỗi với cô đâu. Là bởi vì lớp da trên mặt cô là của tôi. Cô là Trúc Kim Hảo. Cô quay lại để trả thù. Trả thù? Tôi tất nhiên là phải trả thù. Tôi muốn giành lại tất cả những gì thuộc về tôi. Hạ Mặt, bây giờ cô đang ở trong tay tôi thì đừng hòng dễ dàng thoát ra. Cô muốn làm gì? Văn Sơ biết tôi ở đây. Cô không thể lấy mạng tôi. Lấy mạng cô? Tôi không ngu ngốc như cô. Lấy mạng cô thì thật là quá hời cho cô rồi. Kim Hảo, phòng mổ đã chuẩn bị sẵn sàng. Có thể tiến hành phẫu thuật bất cứ lúc nào. Phẫu thuật? Phẫu thuật gì? Các người muốn làm gì? Lúc trước Trang Văn Sơ vì để chữa bệnh cho cô không tiếc rút tủy của tôi. Sau đó tôi biết được cô đã lấy tủy của tôi bán được một giá hời. Tôi không tham lam như cô. Hôm nay tôi rút tủy của cô là để hiến tặng cho bệnh viện. Việc tiếp theo giao cho cậu. Anh, đừng uống nữa. Không đáng vì loại đàn bà đó đâu. Anh không phải uống rượu vì Hạ Mặt. Anh chỉ là hối hận đã không sớm nhìn rõ bộ mặt thật của Hạ Mặt. Cô ta còn nói làm tất cả những chuyện này đều là vì anh. Em thấy cô ta chỉ làm vì bản thân mình thôi. May mà anh cũng không đến nỗi hồ đồ, không thật sự kết hôn với cô ta. Anh chỉ là hối hận đã ép một người phụ nữ tốt như Kim Hảo vào đường cùng. Anh, sao bây giờ anh vẫn còn nghĩ đến người phụ nữ ngu ngốc Trúc Kim Hảo đó? Chẳng lẽ những gì em làm vì anh đều không nhìn thấy sao? Ngọc Phi, em đang nói gì vậy? Chúng ta là anh em. Em biết anh từ nhỏ đến lớn đều hết lòng bảo vệ em.
Bây giờ em đã lớn rồi, em cũng muốn bảo vệ anh, để anh có được tất cả của Trang gia. Em đã đánh Trang Bối Tử trở nên tàn phế, để Lãnh Tiêu Mặc không thể tính kế anh. Em đã biến hắn thành người thực vật. Tất cả những gì em làm đều là vì anh. Anh, em biết sau khi anh lớn lên sẽ yêu người phụ nữ khác, nhưng em hy vọng người ở bên cạnh anh luôn là em. Anh say rồi. Những lời em vừa nói, anh coi như không nghe thấy gì cả. Sau này em cũng đừng nói nữa. Anh, hai ngày sau, Trúc Kim Hảo, cô đến đây làm gì? Trước đây chỉ là đoạt lại tủy xương. Hôm nay tôi muốn đoạt lại thứ thật sự thuộc về tôi. Trúc Kim Hảo, tất cả đều là do cô nợ tôi. Tại sao cô có thể sống trong một gia đình ngập tràn yêu thương, ăn sung mặc sướng? Đều là con gái của ba. Từ khi mẹ tôi mất, tôi lại phải sống nay đây mai đó, không được một bữa cơm no. Chẳng lẽ đây là lý do cô làm tổn thương tôi sao? Đúng vậy. Tôi muốn cướp đi người đàn ông cô yêu nhất, sống trong đau khổ. Thấy mặt cô bị người khác đánh, tôi thật sự rất đau lòng. Bởi vì đó là da được cắt ra từ mặt tôi. Trúc Kim Hảo, cô muốn làm gì? Làm gì? Đương nhiên là đoạt lại thứ thuộc về tôi. Cô không xứng làm con gái của cha. Cô có biết không? Trong những ngày cô mất tích, cha đã tìm cô khắp thành phố. Thực ra lúc đó tôi và mẹ đều đã đoán được, chỉ là chúng tôi không muốn thừa nhận. Ông ấy có một đứa con riêng như cô. Không phải như cô nói. Trúc Cường chính là một tên khốn nạn. Là ông ta bỏ rơi tôi và mẹ tôi. Tôi đã tra được thuốc chữa trị cho Lãnh thiếu rồi. Hình như là ở nhà họ Trang. Tôi đi đuổi theo, không cần đâu. Sự việc đến nước này, tôi đã không còn quan tâm người khác biết thân phận thật của tôi nữa. Cứu Tiêu Mặc quan trọng hơn. Trang Văn Sơ, khi tôi bị Trúc Kim Hảo đánh đập, anh lại đi xem ảnh của cô ta. Anh thấy có lỗi với tôi không? 5 tuổi. Lẽ nào đứa bé đó là con tôi? Không thể nào. Cô ta lại sinh con với anh. Không thể nào. Văn Sơ, em yêu anh. Chúng ta làm lại từ đầu được không? Cô nói cho tôi biết đi, vụ cháy hôm đó có phải do Trúc Kim Hảo gây ra không? Bức ảnh này chứng minh ngày xảy ra vụ cháy, Trúc Kim Hảo đang đi nghỉ ở Hawaii. Có lẽ là em đã nhớ nhầm rồi. Nhưng vụ cháy này nhất định có liên quan đến Trúc Kim Hảo. Văn Sơ, anh tin em đi. Trúc Kim Hảo không phải người tốt. Văn Sơ. Văn Sơ.
Kim Hảo, xem ra Hạ Mạt đã nói với anh rồi. Cô thật sự là Kim Hảo sao? Bao nhiêu năm nay cô vẫn luôn ở nước ngoài. Còn đứa bé bên cạnh cô là con tôi sao? Trang Văn Sơ, chúng ta nói chuyện đi. Sự việc đến ngày hôm nay, thật ra ai cũng có lỗi. Nhưng Bối Tử và Tiêu Mặc là vô tội. Chuyện của chúng ta không nên liên lụy đến bọn họ. Ý cô là gì? Sao nào? Anh vẫn chưa chịu thừa nhận chuyện chân của Bối Tử và tai nạn xe của Tiêu Mặc có liên quan đến anh sao? Chuyện này đương nhiên không liên quan đến anh trai, vì đều là do tôi làm. Không ngờ cô sống ra như vậy. Vậy mà vẫn còn sống. Cô muốn trả thù cho Lãnh Tiêu Mặc và Trang Bối Tử phải không? Tìm tôi đi. Những chuyện này đều không liên quan đến anh tôi. Ngọc Phi, chỉ cần giúp được anh, em không hối hận. Tất cả những gì em làm, em đều nhận. Nếu đem những chuyện Trang Ngọc Phi làm nói hết với cảnh sát, cô ta có thể phải ngồi tù. Kim Hảo, chuyện này vẫn còn có thể thương lượng. Chúng ta từ nhỏ cùng nhau lớn lên. Cô cũng hiểu Ngọc Phi mà. Nó không phải người xấu. Tôi có thể không báo cảnh sát, nhưng tôi cần một thứ để trao đổi. Anh, đừng để cô ta uy hiếp. Em nguyện ý đi tù. Thứ gì? Thuốc chữa cho Lãnh Tiêu Mặc đang ở nhà họ Trang. Được. Không gì quan trọng bằng Ngọc Phi. Cô đi lấy với tôi. Anh, em biết em sai rồi. Em nguyện ý chịu phạt. Anh đừng để Trúc Kim Hảo thao túng. Em yên tâm. Chỉ cần có anh ở đây, sẽ không để em chịu uất ức. Hạ Mạt, cô làm gì vậy? Trúc Kim Hảo, cô muốn cứu Lãnh Tiêu Mặc đúng không? Cô muốn thì quỳ xuống trước mặt tôi. Hạ Mạt, bây giờ cô giao thuốc ra đây. Tôi còn có thể tha cho cô một mạng. Trúc Kim Hảo, dù sao các người cũng sẽ không tha cho tôi. Chi bằng tôi kéo Lãnh Tiêu Mặc mất mạng cùng. Thế nào? Hạ Mạt, đưa thuốc cho anh. Anh muốn làm lại từ đầu với em, giống như chúng ta trước đây. Dù cho mặt em có bị hủy hoại, anh cũng chưa từng chê bai. Được không? Trang Văn Sơ, anh có biết không? Năm em 16 tuổi bị quản gia bắt nạt, anh như vị cứu tinh xuất hiện trước mặt em. Từ khoảnh khắc đó, em thật sự đã yêu anh. Tất cả những gì em làm đều là vì yêu anh. Nhưng bây giờ các người vì Trúc Kim Hảo mà muốn lừa tôi. Các người rất quan tâm đến loại thuốc này, phải không? Vậy tôi sẽ uống nó. Như vậy không ai trong các người có được nó. Đưa họ đến đồn cảnh sát. Những việc này cứ để tôi lo liệu. Sao cô còn cố tình đến đây? Tôi vốn định đợi ở bệnh viện, nhưng dạo này luôn cảm thấy cô làm việc rụt rè, chẳng chút nhanh nhẹn, nên đặc biệt đến xem cô. May mà tôi đến. Nếu không thì loại thuốc quan trọng như vậy sẽ bị Hạ Mạt phá hủy mất. Bối Tư, tôi biết chuyện Ngọc Phi làm khiến cô tức giận, nhưng chúng ta đều là người nhà họ Trang, có chuyện gì thì từ từ thương lượng. Văn Sơ ca ca nói chí phải. Nhưng năm đó tôi vừa về nước, cô ta liền đánh gãy chân tôi. Anh nghĩ cô ta coi tôi là người nhà họ Trang sao? Là người nhà họ Trang
Vậy mà dám hạ độc ông nội. Chỉ để cho anh một mình nắm quyền nhà họ Trang. Anh nghĩ tôi có lý do gì tha thứ cho cô ta? Ngọc Phi lúc nhỏ thường xuyên bị cha đánh đập. Vì vậy những gì cô ấy trải qua lúc nhỏ không đại biểu cô ấy có thể làm hại người khác. Nhưng mà, ca, đừng nói nữa. Em đã nói, những gì em làm, em đều nhận. Trang Bối Từ, là tôi có lỗi với cô. Tôi nguyện ý chịu sự trừng phạt của pháp luật. Đừng làm khó ca tôi. Trúc Kim Hảo, tôi làm ma cũng sẽ không tha cho cô. Bác sĩ Mạnh, sau khi Tiêu Mặc uống thuốc, có thật sự tỉnh lại không? Điều này còn phải xem thể chất của Lãnh thiếu gia. Có người dùng thuốc cần vài ngày, có người dùng thuốc cần vài năm. Tiêu Mặc có phản ứng rồi. Cuối cùng anh cũng tỉnh rồi, Tiêu Mặc. Không sao rồi. Chân em thế nào rồi, Bối Từ? Chân em không sao rồi. Nhờ bạn của Kim Hảo, bác sĩ Mạnh. Anh ấy đã chữa khỏi chân cho em, anh ấy còn chữa khỏi mắt cho anh nữa. Kim Hảo đâu, cô ấy ở đâu? Chuyện của hai người, giải quyết thế nào rồi? Cô ấy có gặp nguy hiểm không? Cô ấy ở đây. Tiêu Mặc. Này Tiêu Mặc, cuối cùng anh cũng tỉnh rồi. Anh có biết, khoảng thời gian anh hôn mê, đều là Bối Từ chăm sóc anh. Cảm ơn em, Bối Từ. Kim Hảo, Trang tổng đến, nói muốn gặp cô. Bối Từ, cô và Tiêu Mặc cứ trò chuyện đi. Tôi ra xem sao. Trang Ngọc Phi vừa vào tù, Trang Văn Sơ liền đến tìm cô, chắc chắn là vì chuyện của cô ta. Cô cẩn thận coi chừng bị hắn lừa. Trang tổng đây là hát tuồng nào vậy? Muốn cứu Trang Ngọc Phi ra tù, cũng không cần phải phô trương như vậy. Kim Hảo, anh biết em vẫn luôn oán hận anh. Thực ra những năm qua, anh chưa từng buông bỏ em. Anh muốn cùng em làm lại từ đầu. Được không? Làm lại từ đầu. Trang Văn Sơ, tôi biết anh hèn hạ vô sỉ, nhưng không ngờ anh lại trơ trẽn đến vậy. Anh có tư cách gì mà nói với tôi làm lại từ đầu? Những chuyện anh đã làm với tôi trước đây, anh đều quên hết rồi sao? Anh biết trước đây anh đã làm rất nhiều chuyện có lỗi với em. Anh nguyện dùng nửa đời sau để bù đắp cho em. Hy vọng em có thể cho anh thêm một cơ hội. Theo như lời anh nói, chỉ cần tôi nói, anh đều sẽ làm đúng không? Chỉ cần anh có thể làm được, anh nhất định sẽ cố gắng hết sức để làm hài lòng em. Được. Tiêu Mặc vừa mới tỉnh lại, vẫn chưa tiện xuống giường đi lại. Anh đi rửa chân cho anh ấy đi. Cái gì? Trước đây tôi có thể rửa chân cho Hạ Mạt, bây giờ anh lại không thể rửa cho Tiêu Mặc. Xem ra Trang tổng không có thành ý gì cả. Được. Anh đồng ý. Trang Văn Sơ, tôi cũng muốn anh nếm trải nỗi đau mà tôi từng phải chịu. Điều này hình như không thích hợp lắm. Có gì mà không thích hợp? Anh là bệnh nhân thì nên được hưởng đãi ngộ này. Dù sao bệnh của anh cũng là do muội muội ruột của hắn gây ra.
Vừa từ bệnh viện trở về, mọi người đều đói rồi phải không? Trang Văn Sơ, làm cơm cho mọi người ăn đi. Được. Vậy Kim Hảo, em đợi anh một lát. Anh đi nấu cơm. Chẳng lẽ Tiêu Mặc muốn cầu hôn mình sao? Kim Hảo, Tiêu Mặc hình như muốn cầu hôn tôi. Tôi hồi hộp quá, khó trách trước khi xuất viện anh ấy vội vàng ly hôn với Trang Ngọc Phi, thì ra là muốn sau khi xuất viện sẽ cầu hôn cô. Đừng căng thẳng. Tiêu Mặc, anh muốn nói gì vậy? Chúng ta từ nhỏ cùng nhau lớn lên. Thực ra từ khi còn nhỏ, anh vẫn luôn rất thích em. Chỉ là bởi vì em quá ưu tú, còn anh lại quá tự ti, nên bao nhiêu năm qua vẫn chưa tỏ tình với em. Kim Hảo, em đồng ý lấy anh không? Tiêu Mặc, có phải anh lú lẫn rồi không? Người anh nên tỏ tình là Bối Tử chứ không phải em. Không, Kim Hảo, anh luôn coi Bối Tử như em gái. Anh và Bối Tử ra nước ngoài du học cũng là vì lời dặn dò của cha Bối Tử. Người anh yêu luôn là em. Trúc Kim Hảo, cô đã nói người mà tôi thích cô tuyệt đối sẽ không chạm vào. Bây giờ cô muốn cướp người đàn ông của tôi sao? Bối Tử, không phải vậy đâu, không phải như cô nghĩ đâu. Tôi và Tiêu Mặc chỉ là bạn bè, đừng giải thích nữa. Cướp người mà bạn thân thích. Trúc Kim Hảo, bây giờ thủ đoạn của cô cũng hèn hạ như vậy sao? Bối Tử, Bối Tử, vừa rồi cầu hôn là ý gì? Trúc Kim Hảo là phu nhân của tôi và cô ấy còn có một đứa con. Tôi không để tâm. Tôi chỉ muốn cho Kim Hảo cuộc sống tốt nhất, chứ không phải như cậu làm tổn thương cô ấy. Trang Văn Sơ, tôi biết cậu muốn theo đuổi lại Kim Hảo. Chúng ta cạnh tranh công bằng. Trúc Kim Hảo, tôi rất biết ơn. Cô đã quay lại giúp đỡ tôi và Tiêu Mặc và chữa khỏi bệnh cho chúng tôi. Nhưng điều này không thể trở thành lý do để cô cướp người tôi thích. Bối Tử, tôi thật sự không có. Chuyện tôi thích Lãnh Tiêu Mặc, ngay từ đầu cô đã biết. Là bạn thân nhất của tôi, tại sao cô không giữ khoảng cách với anh ấy? Xin lỗi Bối Tử, nhưng cô nên hiểu tôi. Dù bây giờ tôi trả thù thành công, dù tôi không ngừng gây khó dễ cho Trang Văn Sơ, nhưng trong lòng tôi thực ra vẫn luôn không quên được anh ấy. Nhưng bây giờ Tiêu Mặc đã thích cô rồi. Nếu cô không nghĩ cách thay đổi sự thật này, tôi không chỉ tuyệt giao với cô, mà còn trở thành kẻ thù của cô. Cô biết đấy, vì Tiêu Mặc, cái gì tôi cũng dám làm. Bối Tử, tình cảm giữa chúng ta đã mong manh như vậy rồi sao? Cô rõ ràng biết tôi sẽ không tranh giành với cô, mà vẫn đối xử với tôi như vậy. Vậy quyết định của cô là gì? Xuất ngoại, biến mất hoàn toàn khỏi tầm mắt hai người.
Được không? Tôi hy vọng cô nói được làm được. Còn nữa, đã ra nước ngoài thì vĩnh viễn đừng quay lại. Tôi không muốn gặp cô. Mấy ngày sau, mẹ, tại sao nhất định phải ra nước ngoài vậy? Con rất thích ở trong nước. Diệp Tử lớn rồi, có thể tự mình quay lại. Mẹ không thích nơi này. Nhưng ở đây có dì Trang mà mẹ thích nhất mà. Vậy dì Trang sẽ ra nước ngoài thăm chúng ta sao? Kim Hảo, đợi anh với. Anh đây là... Đã nói là sẽ bù đắp cho em rồi. Cho dù em chuẩn bị định cư ở nước ngoài, anh cũng phải đuổi theo, chăm sóc cuộc sống cho em. Mẹ, chú đang nói chuyện với mẹ là ai vậy?